Chào mọi người, mình là Nhà Novak đến từ Modding Cà Phê. Thì hôm nay mình bắt đầu kể chuyện về cái việc mà mình chế tác ra những cái bộ máy vi tính, cái ý tưởng cũng như cái quá trình. Thì có rất là nhiều bạn hỏi mình là liệu mình có thể dạy cho các bạn làm những cái việc giống như vậy hay không. Thì thường là mấy bạn như vậy thì mình có một cái buổi nói chuyện là để phân tích các cái vấn đề mà gặp phải với cái bộ môn này. Thật ra chia sẻ là sau 17 năm mình chơi cái bộ môn này á, thì muốn đam mê cái bộ môn thì các bạn phải có hai cái điều. Đầu tiên đó là cái ý tưởng, cái tưởng là các bạn phải tự nghĩ ra đó, và cái thứ hai các bạn phải vẽ được 3D. 3D thì các bạn có thể tự học hoặc là đến các trung tâm vẽ 3D, là bạn có thể vẽ cái main board rồi vẽ cặp hình để có những cái hình như vậy, các bạn có thể ghép lên, dựng lên trên cái máy tính của mình để xem xét trước khi mình có thể thực hiện ở bên ngoài. Thì nhân tiện vừa rồi mình có làm một cái bộ máy đó, thì hôm nay mình nói về như là cái buổi đầu tiên đó là về ý tưởng đó. Thì vừa rồi mình nhận được cái con CPU mới nhất của Intel là con 12900K. Thì khi mà mình nhận được cái hộp CPU như thế này và mình được mời đến cái buổi ra mắt CPU á, thì mình mới nảy ra một cái ý tưởng là muốn làm cái bộ máy vi tính chính xác hình cái hộp CPU này, tỷ lệ cũng như là các cái chi tiết giống y chang cái hộp để đem đến cái buổi ra mắt đó. Các bạn có thể thấy là chiếc hộp nó chia làm hai phần, phần hộp bên ngoài và một cái đĩa tròn vàng ống nằm bên trong. Thì cái đĩa đó gọi là cái đĩa wafer, bên trong nó chứa cái con CPU 12900K đó. Thì đầu tiên là mình phải vẽ 3D, mình phải vẽ cái hộp đúng cái tỷ lệ đó và phải tính toán để có thể gắn được các linh kiện hiện tại như mainboard, cặp hình hoặc bộ nguồn nằm bên trong. Thì do mình không muốn phá vỡ cái hình ảnh của cái hộp, nó không có thêm chi tiết nào hết, thì mình mới ăn gian là mình tạo một cái đế giống như cái hộp đặt trên một cái đế. Thì cái đế là cái nơi mà chứa cái bộ phận trao đổi nhiệt, cũng như là mình sẽ trang trí thêm các cái bộ phận màn hình hiển thị như thế nào đó cho nó bắt mắt. Thì cái màu chủ đạo của cái bộ máy này thì nó là xanh và vàng. Thì cái đế của mình cũng là màu vàng. Cái đế thì cái màu vàng nó cũng có ý nghĩa của nó. Thì cái đĩa này ở trong cái hộp xua nó là màu vàng ống đó, thì mình sẽ lựa chọn vật liệu là titan để mình làm nên cái chuyện đó. Và cái đế nó tượng trưng cho cát vàng. Thì hơn 10 năm trước mình có coi cái video của Intel, họ có một cái tiêu đề gọi là From Sand to Silicon, nghe từ cát rồi trở thành silicon là cái vật liệu để làm nên cái bộ vi xử lý bây giờ. Các bạn có thể khi cái quá trình các bạn sẽ thấy một cái đế rất là vàng ống ả đó. Đó là cái ý tưởng của mình, và sau đây là cái quá trình mà mình vẽ và mình thực hiện lắp ráp cũng như là hoàn thiện cái bộ máy. Mình đặt tên nó là The Wafer Box.